Ở tập trước Tần Thiên giải cứu tộc nhân La Gia ở nhà lao hải tặc, bị phát hiện, sau khi giao tranh nhóm anh chạy trốn vào rừng. Do địch có đội tìm kiếm kho báu trong rừng cộng thêm đội đuổi phía sau, Tần Thiên chỉ có cách anh làm mồi dụ địch để cho nhóm của Nick trốn thoát. Kết quả thế nào anh em cùng theo dõi nha. Anh đã dẫn một lượng lớn hải tặc, tỷ lệ nhóm Nick phát hiện thấp, nên anh bắt đầu dùng kế hoạch cắt đuôi dùng chiêu tốc độ báo săn. Bọn đám hải tặc chạy không kịp lại nghĩ đây chính là sức mạnh suối không già mang lại. Bọn chúng lại thổi kèn hiệu kêu gọi mau tìm anh. Sau khi dùng tốc độ báo săn anh đứng thở dốc ở gốc cây, cũng may sống trên hoang đảo lâu thể lực anh tăng rõ rệt. Cứ cách một khoảng thời gian anh lại dùng thiên phú một lần, một mình ẩn nấp dễ dàng cũng là lý do anh muốn một mình làm mồi câu. Anh nghe thấy âm thanh ầm ầm, xung quanh đều thắp đuốc bị bao vây dạng trải thảm. Anh đã xác định được hướng của hải tặc chỉ đi một hướng 9 giờ. Chỉ có cách dùng dù. Anh dùng bom chớp, rồi chạy nhanh về hướng vách núi. Anh không ngờ Alax làm dễ dàng vậy. Cảm giác này anh em ai đã thử rồi. Lúc này, mấy bọn hải tặc ở trên vách đá bắt đầu bàn tán tên này không cần mạng nữa, tự nhảy xuống vách, còn chửi anh điên rồi, còn cãi nhau để anh đột phá vòng tuyến. Đang cãi nhau thì thuyền trưởng của bọn hắn đến, mặt hắn đanh lại, cố lặn ra nụ cười hỏi đám hải tặc tại sao lại tập trung ở đây. Hắn được biết anh triệu hoán sương mù, có ánh sáng chói lòa như mặt trời trong đêm tối, chạy nhanh như gió, nhảy xuống vách đá như chim bay. Hắn cũng tưởng anh đã từng dùng suối không già mới có sức mạnh và hiện tượng như vậy. Hắn đẩy một người ngã xuống vách. Hắn ta quay mặt về đám hải tặc điên tiết quát xuống dưới tìm cho ta, cho dù là thi thể tìm bằng được cho ta. Anh đã hạ cánh an toàn ở dưới vách đá bên cạnh là biển. Căn bản không thể tự leo xuống được do không có công cụ với vách đá sắc nhọn khó để xuống. Bọn hải tặc lại sợ thủy quái nên không dám. Anh đã tính thời gian thủy triều lúc này không thể tràn đến, phải đợi khi bình minh đến. Anh đang gấp gọn, dù thì thấy một bãi thi thể bầy nhầy lại nghĩ vốn là sinh tồn trên đảo hoang, bây giờ lại thành trò chơi đuổi giết, khó mà anh chấp nhận sự thật này. Khi trời sáng, Jessica đang đợi mọi người quay trở về. Mọi người vui sướng khi gặp nhau. Qua Nick kể, Jessica biết anh vẫn ổn. Lúc trước, bên phía Tần Thiên anh đang đắp dù làm chăn, do sương xuống làm quần áo anh ướt đẫm dính vết run rẩy vì lạnh. Sáng sớm hôm sau anh tỉnh dậy, do phía trên đám hải tặc nói chuyện ồn ào đang tìm cách xuống. Anh cười khổ trong lòng, xem ra anh không thể ngồi yên chờ chết. Anh thấy biển mênh mông không có thấy bờ cát, bơi là chuyện không thể. Đang cầm dù thì anh thấy có khúc gỗ, đồ ăn cũng có thể chống đỡ mấy ngày. Anh đi nhặt các mảnh gỗ để ghép thành bè. Anh thu thập một lúc lâu sau thì thấy đa phần không dùng được. Bỗng có sa điêu do Jessica gửi tới, anh gửi cho cô vị trí dưới vách núi đông nam doanh trại hải tặc, có thể lấy sa điêu dẫn đường, dặn cô phải cẩn thận hải tặc vẫn đang tìm kiếm. Sau khi nhét thư vào chân sa điêu lập tức bay đến Jessica, anh chỉ đành ngồi đợi chờ. Lúc hoàng hôn, anh đang ngồi thơ thẩn nghĩ ít nhất trưa mai mới có cứu viện tới, thì anh thấy sa điêu bay tới phía sau là Nick, Kata và Zana đang chèo thuyền gỗ với tốc độ bàn thờ tới chỗ anh. Nick và Kata sức trâu bò quá, Zana vì phải theo hai người kia nên nếm không ít khổ cực. Thời gian đã hoàng hôn, ba người Nick đã hao thể lực rất lớn để tới được nơi này nhanh nhất, muốn lập tức rời khỏi nơi này đã không thể nào, chỉ có thể tạm thời dừng ở đây một đêm. Lúc họ đi đã mang phòng thức ăn uống và lều qua đêm, cả bốn cắm trại ở rặng san hô, bình an qua một đêm. Ngày hôm sau, cả bốn người chèo thuyền về, anh đưa tay giúp Zana chèo thuyền chặng đường về. Bên kia Jessica đang đưa mắt nhìn về một phía, cô an ủi Enlu anh sẽ ổn. Mọi người vui sướng khi thấy thuyền của Nick về, phát hiện anh và Zana sắc mặt không tốt. Còn vì sao chắc chỉ có anh em và admin hiểu do chèo thuyền quá nhanh, để kịp tiết tấu của Nick và Kata lên mệt, như chó thở dốc. Jessica đã chuẩn bị 9 con thuyền xuống nước bắt đầu xuất phát, vì để tránh bị hải tặc phát hiện ra sự di chuyển lớn như vậy, đoàn thuyền dần dần di chuyển ra khối bờ cát dưới sự yểm hộ của bóng đêm. Jessica ra lệnh này di chuyển tới đây, thả neo và liên kết các thuyền lại. Còn Tần Thiên lúc này do trải qua 2 đêm trên rạn san hô, tinh thần và bắp thịt của Tần Thiên đều mệt mỏi đến cực điểm, sau khi xuất phát liền chui vào trong khoang thuyền, ngủ say như chết. Bỗng anh ngửi thấy mùi thơm thì tỉnh dậy, Jessica mang thức ăn cho anh ăn trước khi ngủ. Anh ăn như hổ đói. Anh kể lại mọi chuyện anh đã gặp phải khi cứu tộc nhân ra làm Jessica, cứ đến mỗi lần nguy hiểm tim cô như thắt lại rồi cô ôm anh. Sáng hôm sau địa điểm thôn trang bộ lạc, đám hải tặc đã tìm được căn cứ doanh trại của bộ lạc La Gia. Tên thuyền trưởng cười đắc ý lần này bắt sạch các ngươi, hắn ra lệnh cho đám hải tặc xông vào. Một lúc sau, báo cáo với hắn không thấy có ai, thì hắn điên tiết dặn tất cả mọi người phải tìm tiếp. Trời xanh mây đẹp, nhóm Tần Thiên đã cập đến bờ bên kia của nửa hòn đảo. Mọi người thấy nơi này không khác bên kia là mấy. Đi một tiếng đi đường tới doanh trại của anh, mọi người nghe thấy tiếng kinh người trong doanh trại của anh phát ra, thì thấy anh không hổ là vu sứ đại nhân. Diệp Lâm trưng ra bộ dạng đáng yêu cùng Hãm Bì và Tiểu Bạch chào đón Tần Thiên quay về. Tộc La Gia thấy vậy quỳ xuống bái lạy cô là vu sứ. Cô và Hãm Bì đang không biết sao, thì Jessica nhận chuyện sắp xếp cho tộc La Gia để anh có cơ hội nói chuyện với Diệp Lâm. Anh mới gọi tên cô thì cô đã ôm anh vào lòng, cô nức nở khóc, cô lo lắng nếu anh không về, cô phải làm sao? Men sướng rồi anh em, được Hoa Khôi ôm, chắc cũng hết mệt. Lúc sau ở chỗ tộc La Gia, hương thơm bốn phía đang tỏa ra. Mọi người đứng cầm bát nhỏ dãi muốn ăn, có người vừa ăn vừa nói ngọng khen ngon, người thì thử thịt lợn sông khói tẩm gia vị. Anh thấy hang động không đủ chỗ mà bộ lạc La Gia hiện giờ có 47 người, cộng thêm 3 người chúng tôi là 50 người. Với nhân số này, đã vượt xa năng lực chịu tải của doanh trại. Mọi người ngồi, nằm còn đỡ, hoạt động một cái là người đụng phải người, hơn nữa cũng sẽ chèn ép không gian sống của Ham Bì.
Sadio và Tiểu Bạch. Anh thấy mở rộng doanh trại là điều cấp bách. Jessica lại đến trêu chọc nãy hai người ôm nhau, làm Diệp Lâm ngại ngùng lấy cớ đi làm món thịt hầm. Mọi chuyện lúc nãy Jessica đã nhìn thấy hết nên giờ lại đòi ôm anh vào lòng, thôi thì nên lại phải ôm tí. Ai nấy ăn cũng no đến bụng căng tròn như chưa được bao giờ ăn ngon như vậy. Anh và Diệp Lâm thấy chỗ ngủ không đủ, nên ưu tiên người già và trẻ em ngủ trong hang và phòng bếp, những người khác ngủ ngoài đất một hôm. Tộc nhân La Gia chia nhau hành động, đốt mấy đống củi trên đất vây thành hình tròn, hơn nữa thêm một đống lửa ở giữa nữa. Người bộ lạc La Gia lót ra thú, cứ như vậy, cho dù là thân trên hay thân dưới đều cảm thấy ấm áp. Ngoài ra anh còn dựng cả lều bạt để cho những ai cơ thể yếu ớt, như Azuba ngủ. 10 giờ đêm, bận rộn một ngày, cuối cùng Tần Thiên được tắm nước nóng, bộ đồ mấy ngày đã hôi thối ra. Diệp Lâm đã nấu cho nước nóng, anh thấy thật phê quá đi. Khi ngủ anh được nằm giữa Jessica và Diệp Lâm. Tất cả mọi người đều ngủ rất say. Sáng hôm sau, mọi người bắt đầu tỉnh. Tần Thiên lờ đờ mở mắt ra thì thấy Diệp Lâm và Jessica đang ôm mình ngủ. Oé oé. Sau khi ăn sáng đơn giản xong, chia làm 3 đội. Đội 1, đi theo Tần Thiên vào rừng tre chặt tre, dùng để dựng nhà tre qua đêm. Đội 2 thì đi theo Jessica ra sông bắt cá, mặc dù trong doanh trại vẫn còn không ít thịt heo khô, nhưng cũng không đủ cung cấp cho 50 người. Đội 3 thì ở lại doanh trại với Diệp Lâm, phụ trách làm những việc linh tinh trong doanh trại. Tần Thiên chỉ đạo mọi người làm lều tre làm Diệp Lâm nhớ hoài niệm trước đây, cô và anh đã từng ở Jessica về khoe với anh bắt được rất nhiều giỏ cá đầy. Buổi tối, mọi người chất một đống lửa to vui vẻ cầm tay nhau nhảy xung quanh đống lửa. Cả ba đang ngồi thì Jessica mời Diệp Lâm ra nhảy cùng cho vui. Còn Tần Thiên thì ngồi nói chuyện với tộc trưởng. Ông ta nói tiếng Anh với anh, trưởng lão nghe thấy lạ không hiểu hỏi tộc trưởng nói tiếng gì, thì ông ta lấy cớ ngôn ngữ đặc biệt chỉ có người làm tộc trưởng, với vu sư mới biết. Tộc trưởng kể với anh, ông ta là quân đội Anh do thấy anh dùng diêm và bật lửa nên muốn xác nhận. Ông ta quỳ gối đa tạ, mặc dù là người tương lai nhưng ông vẫn tôn sùng anh là vu sư mạnh nhất. Ngày hôm sau, việc cấp bách vẫn là dựng lều tre và mở rộng doanh trại. Tần Thiên vẫn chia làm 3 đội, đội 1 nung gạch, đội 2 nhặt vỏ sò, đội 3 chặt cây xung quanh doanh trại. Vỏ sò trộn với cát tạo ra vữa vôi. Tóm lại mọi người không hiểu nên anh bảo cứ làm theo là được. Anh trộn vữa, xây gạch tạo thành tường cao, tạo 4 mặt là thành nhà cho mọi người xem. Có một tộc nhân đẩy thử xem bức tường thì thấy mềm mềm và lỏng lẻo, mà anh vừa xây xong, ué, suýt chút nữa oi máu. May không phá hỏng. Qua đêm nó mới không còn mềm do hấp thụ khí carbon. Ngày hôm sau, mọi người ra xem bức tường, làm thế nào cũng không động đậy. Tần Thiên khoe với Azuba thì Kata lên thử. Chưa kịp nói Kata đã cầm cây thương dùng hết sức quất mạnh vào tường của anh làm chảy một nứt một vùng. Ôi trệt! Làm Tần Thiên tức oi máu, lần sau anh sẽ dùng xi măng thử chết cho anh ta. Trưởng lão Hamen cầm cục gạch, nên khóc nức nở nhớ lại hồi trước bộ lạc đến hoang đảo khoảng 80 người. Vào mùa thu trời rét lạnh, mọi người ở quanh sa mạc có ít quần áo, nên do chênh lệch khí hậu mấy người đã bị chết. Đi tìm thức ăn thì bị dã thú tấn công chết, ăn phải nấm độc chết. 1 tháng sau thích ứng xây nhà cho mình thì mùa đông lại đến, do không có tích trữ thức ăn cho mùa đông mà phải chịu đựng ra ngoài tìm kiếm. Mọi người nhớ đến những chuyện xảy ra trước đây thì rất buồn. Anh đặt tay lên vai ông trưởng lão an ủi mùa đông năm nay sẽ ấm áp. Bộ lạc đã ở đây hơn 1 tuần với Tần Thiên, trong thời gian này đám hải tặc vẫn tìm kiếm tung tích của họ. Bọn chúng đang đứng trước màn sương trắng. Tên thuyền trưởng được biết là có thổ dân lẩn trốn, trong màn sương này lại cứ nghĩ do suối không giảm mới không tử vong. Hắn lo lắng dù đã ở đây 1 năm lại chưa trải qua mùa đông như nào, nên hắn ra lệnh quay về chuẩn bị chiến đấu với mùa đông. Ở chỗ khác Diệp Lâm đang chế tạo thủy tinh cho mọi người xem, Alex muốn thử. Sau một hồi làm thì ra một cái chai hình dáng như bia Hà Nội, cô vẫn muốn thử nữa. Anh hy vọng mọi người chế tạo đủ hũ thủy tinh cho bộ lạc để đựng thức ăn dự trữ. Anh giao cho Diệp Lâm phụ trách. Tần Thiên thấy nên thiết kế lại doanh trại, thời gian thấm thoát trôi qua, anh cũng hoàn thiện thiết kế thì Jessica đã đợi ở ngoài 10 phút vào dẫn anh đi ăn. Mọi người ăn cơm thì Tần Thiên, Jessica, Diệp Lâm thấy lại là cá, dù chế biến thay đổi nào là cá nướng, vân vân thực sự ăn đã chán lắm rồi. Mặc dù lợn khô đã lệch vào danh sách thức ăn dự trữ, nhưng không thể ăn mãi một thứ nên anh có ý bảo tộc trưởng đi bắt lợn rừng. Ông bảo nếu con lạc đàn thì được, còn cả đàn thì vẫn sợ như một đứa trẻ to xác nhìn không ra dáng vẻ tộc trưởng. Tần Thiên muốn nuôi lợn, sau khi giải thích sau hai người hớn hở, thông qua lợn rừng bắt có thể dùng thức ăn dự trữ mùa đông, chăn nuôi cũng mài mòn tính hoang dã của lợn rừng nhưng phải qua mấy đời sinh sản, thành công thuần hóa. Ngày hôm sau, anh cùng Ham Bì và mấy thanh niên trong bộ tộc đi bắt lợn. Kế hoạch luồn lợn vào hố xong bắt lên thả vào chuồng, mỗi người cầm một gậy, dùng Sadio đi tìm mục tiêu. Khi thấy lợn rừng đang ngủ thì bao vây lợn rừng, cho Hãm Bì lên làm lợn rừng hoảng loạn mà chạy. Một thanh niên thấy nhiều lợn chạy tới, thì sợ hãi làm Kata phải ra tay đánh một con. Lúc này đàn lợn mới chạy đúng hướng theo kế hoạch. Có vài con trước bị rơi xuống hố, mấy con sau thấy vậy thì phanh lại, mấy người Tần Thiên lấy gỗ đẩy nốt mấy con lợn xuống. Thành công bắt được đàn lợn rừng. Mọi người hò reo vui mừng, đáng tiếc để một con chạy mất, nhưng còn trong rừng tre thì chạy đâu cho thoát. Lợn ơi, nhớ trốn kỹ nhé, bị bắt thành lợn quay đó. Nhóm Alex mang xe và cũi đến chở, mấy người tộc nhân lấy dây buộc thòng lõng vào chân lợn rồi kéo lên, mấy con khác nhìn thấy sợ hãi. Có một con khi bắt lên cứ náo động không giữ được, Kata định ra cho một đấm để nó ngất, thì Tần Thiên chỉ cần dùng tấm vải che đầu nó thì nó im. Bắt được 7 con cả đực và cái. Nên còn biết lúc heo mẹ động dục hú hét ầm ý nên không thể ngủ yên.
Sau khi lợn rừng giao phối còn có thể sinh ra lợn con lớn lên lại giao phối, lại sinh ra lợn con nữa, cứ như thế, rồi đeo không dứt, sinh mãi. He he he. Ở doanh trại mọi người đang xây nhà, nhóm Tần Thiên trở về, Diệp Lâm và Jessica ra đón. Jessica dẫn anh tới chỗ chuồng chuẩn bị để lợn vào thấy độ cao vừa đủ, lợn rừng không có sức bật mấy, chuồng rất ổn. Trong mấy ngày tiếp theo, Tần Thiên tiếp tục dẫn chiến sĩ bộ lạc vào rừng tre bắt lợn. Thoáng cái lợn rừng trong doanh trại đạt tới 21 con. Enlu và mấy người đứng bên cạnh chuồng lợn cười vui vẻ. Đến ngày thứ 4, xa điều lượn khắp bầu trời trên rừng trúc rồi, cũng không tìm thấy bóng dáng con lợn nào nữa. Cũng không biết đám lợn rừng đã học được cách thông minh trốn đi, hay là bị bắt hết rồi, nhưng mà 21 con cũng đã nhiều rồi, không cần phải săn tiếp nữa. Tần Thiên đang ngồi trong hang. Hệ thống thông báo, doanh trại thăng cấp, phần thưởng 5.000 điểm. Anh đã vượt qua 13.000 điểm có thể mua thiên phú. Anh định chọn du kích thì lại thấy khi gặp đối diện thì lại khó khăn, đành để sau khi cần thì mua. Diệp Lâm gọi với anh, khoe 50 bình thủy tinh mà cô và mọi người cùng làm trong một ngày. Sau đây xin giới thiệu mọi người quy trình sản xuất đóng hộp tự nhiên. Cho lần lượt những lọ thủy tinh đã chuẩn bị sẵn, nho đã lột vỏ, dứa đã bỏ mắt vào nước sôi để khử trùng. Sau khi tiệt trùng, lấy nho và dứa ra, cho vào các lọ thủy tinh khác nhau, vặn chặt nắp, rồi dùng da động vật đã tiệt trùng ở nhiệt độ cao đậy kín lại là được. Thông thường thêm đường phèn vào đổ sẽ ngon, nhưng do Tần Thiên không có nên có sao dùng vậy. Vẫn còn mấy người không tin có thể cất dư lâu thì anh giải thích, lý do thực vật có thể rối dứa là do vi khuẩn gây ra. Chỉ cần dùng nhiệt độ cao giết chết vi sinh vật ở bề mặt thực vật, sau đó bịt kín lại, ngăn chặn vi sinh vật bên ngoài xâm nhập, là có thể đạt được mục đích cất trữ thực vật trong thời gian dài. Hôm sau anh cùng mấy người đi lên núi lửa một chuyến lấy quặng sắt chế tạo vũ khí, để tránh chênh lệch khi đấu với hải tặc. Trưởng lão dặn Nick, Kata và Jana dù chết cũng phải bảo vệ Tần Thiên. Trong lòng anh lúc này nghĩ, chỉ là đi đào quặng thôi mà có phải đi chiến trường Flack đâu. Anh đã đi 2 lần rồi, chỉ cần cẩn thận chút. Diệp Lâm và Jessica đều cổ vũ anh mau chóng quay về. Đi đường thuận lợi, đi cả một ngày, nhóm anh không gặp nguy hiểm gì. Mặt trời đã xuống núi, mấy người tìm một chỗ trong rừng, dụng liều nhóm lừa nghỉ ngơi. Nick hỏi sắt có thể đánh bại được hải tặc. Anh đưa con dao sắt cho cô xem, Nick thấy rất cứng, sắc bén. Alex ngạc nhiên, tốt quá, trước đây cô luôn khổ não suy nghĩ làm vũ khí mà không biết, vũ khí này có giống hải tặc. Anh vui vẻ đáp còn hơn thế nữa. Khi mọi người đến ngọn núi lửa thì Kata thấy nơi này nóng, một tộc nhân thấy có một cái hồ. Anh liền nhắc đừng bơi ở đó vì có chất axit ăn mòn cực mạnh. Mọi người bắt đầu đào, 2 tiếng sau đào được 2 hố mà không thấy pizit sắt thì ngồi nghỉ. Đến chiều trôi qua, đào 2 hố lớn vẫn không thấy. Anh động viên mọi người đừng nản lòng, tối nghỉ ngơi mai đào tiếp. Tập phim đến đây thôi. Hãy ủng hộ mình bằng cách đăng ký kênh Phim Hay và chuyện để mình có động lực hơn nữa nha. Mai thứ 7 chủ nhật rồi. Thời tiết rất thích hợp khi đi chơi nha mọi người.